Chào các bạn ghé qua kênh Xòe Tay Đón Gió tuần này. Trong chương trình giới thiệu tác phẩm văn học của khách mời hôm nay thì kênh Xòe Tay Đón Gió mời các bạn đến với chùm thơ của nhà thơ Lá Me. Cô Lá Me là một cây bút thơ quen thuộc của diễn đàn thơ văn cả nước trong rất là nhiều năm rồi ha. Cô đã từng xuất bản tập thơ với tựa đề là Vết Thủy Tinh do nhà xuất bản Văn Nghệ phát hành. Cô cũng được biết như là một cây bút văn xuôi thể loại truyện ngắn và tản văn của báo Tuổi Trẻ Chủ Nhật và báo Phụ Nữ Thành Phố với bút danh là Trịnh Thị Cẩm. Kênh Xòe Tay Đón Gió chân thành cảm ơn cô đã cho phép kênh gió sử dụng những bản thu và ảnh chụp của gia đình cô gửi từ một thành phố rất là xa nơi cô đang sống ha. Mời các bạn cùng lắng nghe thơ với giọng đọc của chính tác giả nha. Còn những mùa duyên, người hỏi tôi sao không về trồng lại màu hoa cũ. Trên mảnh vườn xưa có đám ong bầu, có lá trúc lá tre bên hàng rào tháng chạp. Mùi chuối thơm lừng má ép đợi tháng giêng, mồn một dấu chân cả thời thơ ấu. Thuở muốn qua sông thì phải tập tành, con chuồn chuồn nhỏ nhoi ôm lầm số phận. Đục trong nào dòng cũng miệt mài trôi. Khi mỏi bến bờ đồng nghĩa với buông xuôi, tôi chỉ thèm giấc trưa bên trái hè của má, có lá chuối lá vong phất phơ ngoài ruộng mạ. Trong giấc mơ tôi có cả cánh đồng. Cò vạc bây giờ trôi lạc mười phương, dọn quá khứ tôi về gieo màu hoa cũ. Tiếng con chim gù bên hàng hiên, hoa chờ bung nụ. Tạ ơn mỗi sớm mai tôi còn thấy mặt người. Một ngày ngăn cách với thế giới bên ngoài bằng sự im lặng, tôi trở thành một phím tắt. Khung cửa mở ra bầu trời tự do, cánh chim nhẹ nhàng bay nhảy. Ngày thức dậy trên ngàn cây, ngay cả một đám mây con cũng có thể mang mưa vào buổi sáng. Chiếc lá xanh khẽ khàng, vứt bỏ như chưa từng kiếm tìm, thoát khỏi sự ràng buộc bằng những bước chân của một diễn viên xiếc. Tôi tung tăng trên sợi dây mong manh. Tiếng chuông thắp lên mùi trầm hương, trải lòng lắng xuống, tràn hạt tay mẹ bình yên. Thời gian hào phóng, sự im lặng hào phóng, ung dung sen trắng phiêu bồng. Bài thơ chưa đề tựa. Ở một nơi không có gì vui, tôi vẫn thấy mây trời buổi sáng. Gió mang những chiếc lá đi xa, và ngày ngày vẫn có thêm người vắng. Trong những căn phòng không nắng, đêm ngày đều giống nhau. Chiếc đồng hồ treo tường dường như thừa thải. Mẹ tôi hốt hoảng nhặt tóc bằng những ngón tay run rẩy, những ngón tay không nhận ra chính mình. Như giấc ngủ không tìm ra lối về khu vườn lao sậy. Điềm nhiên mây bay, tôi tự hỏi mình sao không vui khi còn nhìn thấy chúng.
còn nghe âm thanh gió cuộn lá vàng. Những gương mặt quanh tôi dường như không thấy cả mây. Họ bận rộn với đám trẻ con gào khóc, bận rộn với những con robot đầy mạch máu hỏng hóc. Ngày qua nhanh hay chậm dường như không có nghĩa gì. Tháng 9 và mưa. Mùa tháng 9 mây về theo mưa lạc. Bầy chim non xếp cánh ngủ hiên nhà, giấu tiếng hót đằng sau màu khói nhạt. Em giấu gì sau nỗi nhớ ngày xưa? Khu vườn cũ bây giờ xanh non lắm. Em có về thăm phượng đỏ còn không? Những nhát chém vô tình ai để lại? Tháng ngày vơi sao mộng cũ còn trong? Đôi khi nhớ vô tình không ai biết. Anh treo lên chùm kỷ niệm nhạt nhòa, chút héo úa rực ánh chiều lộng lẫy. Nhắc chùm anh màu thương nhớ đã phai. Ta vẫn sống quanh đời mưa với nắng, vẫn đi qua từng góc phố ngày xưa. Chỗ ngồi cũ ơ thờ hoen khỏi bụi, như chúng mình quen từng nỗi lãng quên. Đôi khi em thấy chúng mình như những con bò già nằm nhơi nỗi buồn cỏ mục. Trong bóng râm có dàn đồng ca dế đất chôn nỉ non xuống cánh đồng cằn. Hình như chúng mình đang hát, phải không? Bản du ca cuối cùng của loài người không còn đất sống. Ta bỏ quên một chốn đã có lúc thuộc về, đi tìm hoang vu đất lạ, nơi anh mỗi ngày chôn lấp cũ xưa. Hy vọng những điều vô vọng. Có cây me tây trong sân ngôi trường già, trổ những chùm buồn tím chiều mưa lạnh, như nước mắt ngày đi chưa kịp tạnh, giấu đáy rương từng con chữ nhuốm thu tàn. Sắc xanh mùa thiếu nữ, người mang theo từng nhịp dở dang. Anh cắm mặt vào thời gian, nhắc chiều thôi đừng nhớ. Có lỗi với ngọn đèn đêm đêm chờ cửa, khi nghe lòng đợi một phần trăng. Trái tim héo mòn chật nhịp loanh quanh, lặp đi lặp lại vòng tròn hiu quạnh, tê tải những đêm chợt gió chuyển mùa. Hạnh phúc cuối cùng vẫn là câu hỏi. Chúng mình như những con bò già mòn mỏi, không tìm ra đáp số cuộc đời. Mớ cỏ mục điềm nhiên thả mình trong cỏ, còn thở là còn vui từng nỗi buồn gầy. Cảm ơn các bạn đã ghé qua kênh Xòe Tay Đón Gió và nghe chương trình thơ khách mời của nhà thơ Lá Me qua giọng đọc của chính tác giả ha. Kênh Gió hy vọng là sẽ có dịp trò chuyện với cô trong những chương trình sau ha. Chúc các bạn một tuần bình an. Hẹn gặp lại.